Mẹ mang thai 8 tháng, khổ cực sinh con ra. Tôi không cần bà làm mẹ đâu. Hoắc Tử Trừng, con đứng lại cho mẹ. Xin lỗi nhóc con, cháu không sao chứ? Đến đây. Mẹ. Gì vậy? Đây là mẹ của tôi. Hoắc Tử Trừng. Ba. Có phải ta đã nói với con rồi không? Khi chưa có sự cho phép của ta, không được phép chạy loạn khắp nơi. Vị tiên sinh này, cách anh nói chuyện với con trẻ có thể ôn hòa hơn một chút được không? Giọng của người phụ nữ này, tại sao nghe quen thuộc đến vậy? Thưa tiên sinh, ngài là Hoắc Đình Tư sao? Xem ra lại là một người muốn lợi dụng con trẻ để tiếp cận tôi. Hoắc Tử Trừng, con lại đây. Đừng để ta phải nói lần thứ hai. Ba tự đi đi. Con mới không muốn về với Lâm Khả Nhi. Cái người phụ nữ đó. Cái gì mà người phụ nữ này, người phụ nữ kia? Lâm Khả Nhi là mẹ của con. Hoắc Tử Trừng, sao con lại trở nên vô giáo dục như vậy rồi? Lâm Khả Nhi, cô ta lại ở cùng với người giàu nhất Hải Thành. Hai người còn sinh ra một đứa con lớn như vậy. Hoắc Tử Trừng, con ngoan ngoãn một chút. Đình Tư. Mẹ. Mẹ, cô ta chính là Lâm Khả Nhi, đã hại mất mạng anh trai sao? Nhưng mà Diệu Diệu không cần phải lo. Diệu Diệu chỉ cần giữ gìn sức khỏe, vui vẻ lớn lên là được rồi. Những chuyện khác cứ giao cho mẹ. Làm gì? Lâm Khả Nhi, rất nhanh thôi, chúng ta sẽ gặp lại nhau. Hoắc Tử Trừng, con lại làm loạn cái gì đấy? Con không làm loạn. Con muốn đi tìm mẹ con. Mẹ con là Lâm Khả Nhi sao? Quan hệ giữa con và Lâm Khả Nhi khi nào thì trở nên tốt như vậy rồi? Tiểu Trừng, Tiểu Trừng, mẹ nghe quản gia nói con lại muốn bỏ nhà đi sao? Tiểu Trừng, con đã 5 tuổi rồi, sao con vẫn còn không hiểu chuyện như vậy hả? Tôi không tìm cô, con muốn đi tìm mẹ ruột của con. Mẹ ruột? Hoắc Tử Trừng và Hoắc Đình Tư, bọn họ chẳng lẽ đã biết chuyện gì rồi sao? Còn ngẩn ra làm gì? Còn không mau đuổi theo. Vâng, đưa thằng bé về phòng. Đình Tư, anh nói Tiểu Trừng có ý gì đây? Rõ ràng tôi là mẹ ruột của nó, tại sao nó cứ không chịu? Không biết tại sao. Đừng tưởng tôi không biết, lúc ở riêng cô đối xử với Hoắc Tử Trừng như thế nào. Đình Tư, Đình Tư. Bực bội, lạnh lùng, trách mắng. Hoắc Tử Trừng không có cô sẽ tốt hơn. Cái thằng con hoang Hoắc Tử Trừng đó quả nhiên nuôi không lớn, lại còn lén lút đi nói xấu tôi với Hoắc Đình Tư. Còn cả Lâm Vãn Nguyệt, con tiện nhân đó lúc nào cũng có thể phát hiện ra chân tướng năm xưa. Không được, tôi không thể chờ thêm được nữa. Tôi phải nhanh chóng gả vào nhà họ Hoắc. Diệu Diệu, mẹ quên lấy điện thoại rồi, con ở đây đợi mẹ một lát có được không? Diệu Diệu ngoan quá. Nếu mẹ tôi cũng đối xử với tôi tốt như vậy thì tốt rồi. Đây là con nhà ai vậy? Trông cũng khá đáng yêu. Sao trước giờ chưa từng gặp nhỉ? Sao lại còn là người câm nữa vậy? Tiểu Câm, ông đây nói chuyện với mày đấy. Tạp chủng, mày dám cắn ông? Thằng tạp chủng nào dám ném ông? Ra đây. Là tôi. Tốt thôi, lại thêm một đứa nữa. Ba tôi là Hoắc Đình Tư. Ông dám đánh tôi sẽ bảo ba tôi trả thù lại. Cái gì? Hoắc Tử Trừng quả nhiên ở đây. Ba. Không hay rồi, thằng nhãi danh này lại thật sự là con trai của Hoắc Đình Tư. Hai đứa tạp chủng chúng mày chờ đấy. Diệu Diệu,
Hoắc tổng, sao hai người lại ở đây? Tôi đến tìm Tiểu Trừng. Vừa rồi con và ba đã bảo vệ Diệu Diệu. Bỏ nhà đi nhiều lần không sửa đổi. Đợi về rồi, cấm túc con 3 tháng. Dựa vào cái gì? Con không muốn. Nếu không phải tại con thì ba vào đây không được đâu. Con cảnh cáo ba, Hoắc Đình Tư, ba đừng báo đáp ơn nghĩa bằng thù hận. Cái gì mà báo đáp ơn nghĩa bằng thù hận? Hoắc Tử Trừng, con đừng có nói lung tung. Còn nữa, Vãn Nguyệt không phải mẹ của con nên gọi cô ấy là gì Vãn Nguyệt? Con không nghe. Con muốn cô ấy là mẹ của con. Mọi người đang nói gì vậy? Vui vẻ thế? Không có gì. Chỉ là đùa thôi. Cảm ơn mẹ. Con thích bánh ngọt nhất. Đã bảo là phải gọi gì Vãn Nguyệt rồi mà. Không sao, con thích là được. Con phải cảm ơn. Con đã cứu Diệu Diệu nhà chúng tôi nữa. Thì tại ai bảo con làm anh cơ chứ? Đương nhiên con phải bảo vệ Diệu Diệu rồi. Tại sao không phải là con làm chị? Là vì vừa rồi anh đã bảo vệ em. Người lớn phải bảo vệ người nhỏ hơn. Cho nên tôi là anh trai. Cô biết không, Lâm Thị đã tổn thất bao nhiêu tiền vì cô. Lão Lâm, đừng giận dữ như vậy mà. Dù sao thì lần này Hoắc Đình Tư cũng không làm mọi chuyện tuyệt tình như vậy. Hoắc Tử Trừng đang ở trong tay chúng ta. Ông còn lo lắng Lâm Thị sẽ gặp chuyện sao? Hoắc Tử Trừng, chỉ sợ có một ngày Hoắc Đình Tư sẽ biết Khả Nhi không phải mẹ ruột của Hoắc Tử Trừng. Sao có thể chứ? Đến lúc đó Khả Nhi đã là Hoắc Thái Thái, mang thai con của nhà họ Hoắc rồi. Đúng không, Khả Nhi? Lão Lâm, ông không phải nói gần đây vai bị đau sao? Tôi vừa học được mấy động tác massage mới. Chúng ta vào trong phòng thử xem. Tôi cho cô thêm 1 tháng nữa. Nếu cô vẫn không giải quyết được Hoắc Đình Tư, tôi sẽ phải xem xét lại việc đưa Vãn Nguyệt trở về. Được rồi, Lão Lâm, đi thôi. Lâm Vãn Nguyệt, sao ở đâu cũng có cô vậy? Tại sao cô luôn có số tốt như vậy? Muội muội ở Hải Thành. Đứa bé chưa đủ tháng, không thể chôn vào nghĩa trang chính được. Vì vậy đứa con năm đó của em được chôn ở nơi tương đối hẻo lánh. Sao vậy muội muội? Mộ của con ở ngay phía trước rồi. Nơi này đã vượt quá phạm vi nghĩa trang công cộng rồi. Lâm Khả Nhi, nói đi, cô lại giở trò gì đấy? Muội muội, em hiểu lầm rồi. Chị thật sự chỉ muốn dẫn em đi thăm con thôi mà. Lâm Vãn Nguyệt, cô đứng lại cho tôi. Lâm Vãn Nguyệt, cô tưởng rằng lần này cô trở về có thể thay đổi được gì sao? Tôi nói cho cô biết, 4 năm trước tôi có thể hại mất mạng cô, khiến cô thân bại danh liệt. 4 năm sau tôi cũng vậy. Lâm Vãn Nguyệt, cô làm gì vậy? Cô mau thả tôi ra. Đừng ai lại đây, nếu không tôi lấy mạng cô ta. Lui xuống. Em gái, tôi biết sai rồi. Em thả tôi ra trước có được không? Chúng ta có chuyện gì từ từ bàn bạc. Lâm Khả Nhi, có muốn tôi cũng cho cô nếm thử một chút không? 4 năm trước, cái cảm giác tôi sắp mất mạng ấy. Lâm Vãn Nguyệt, cô muốn làm gì tôi? Cô lấy mạng tôi, người tôi mang đến cũng sẽ không tha cho cô đâu. Mọi người lanh lợi lên cho tôi. Lát nữa cứu tiểu thư Khả Nhi, lập tức bắt con tiện nhân kia lại cho tôi. Nghe rõ chưa? Cô yên tâm, bây giờ tôi sẽ không lấy mạng cô. Tôi sẽ giống như cô của 4 năm trước, từng chút một cướp đi những thứ quan trọng nhất của cô. Cút ngay cho tôi. Còn không mau dẫn người bắt Lâm Vãn Nguyệt, còn tiện nhân kia về cho tôi. Nghe lời tiểu thư, mau đuổi theo cho tôi. Sao nào, nhanh vậy đã không nhận ra tôi rồi? Tôi vẫn còn nhớ
Cái đêm 5 năm trước của chúng ta đó. Là ngươi. Xem ra cô đã nhớ ra tôi rồi. Khốn kiếp, đồ khốn. Anh muốn làm gì? Làm gì? Đương nhiên là tìm cô để nối lại tình xưa rồi. Anh muốn cho tôi uống cái gì? Tôi không uống, anh cút đi. Yên tâm, trong rượu chỉ là bỏ thêm chút đồ giúp vui thôi. Lát nữa, bổn thiếu gia sẽ cho cô thoải mái. Tiểu Trưng, đang làm gì vậy? Ba ơi, con hình như nghe thấy giọng của mẹ. Anh tha cho tôi đi, tôi cho anh tiền. Tiền? Bổn thiếu gia bây giờ không thiếu tiền. Bổn thiếu gia chỉ muốn có cô thôi. Con khốn, cô dám cắn ông đây. Ông đây lấy mạng cô. Hoắc tổng, lại là tên xấu xa này. Mẹ ơi, mẹ không sao chứ? Hai hôm trước tôi trúng thuốc, cô còn trói tôi lại. Không ngờ nhanh như vậy đã đến lượt cô rồi. Anh đừng đụng vào tôi, cút ra ngoài. Cô yên tâm, tôi sẽ không động vào cô đâu. Ở đây rất an toàn. Bác sĩ đã cho cô uống thuốc rồi. Ngủ một giấc, ngày mai tỉnh dậy sẽ khỏe thôi. Hoắc Đình Tư, anh đừng đi. Diệu Diệu, mẹ tỉnh rồi. Mẹ ơi. Hoắc Đình Tư. Tiểu Trưng, đây là đâu vậy? Đây là nhà của tôi. Diệu Diệu tối hôm qua ở nhà đợi mãi không thấy mẹ, lo lắng gọi điện thoại cho cô suốt, nên tôi đã phái người đi đón con bé về. Mẹ ơi, mẹ không sao chứ? Không sao, Diệu Diệu yên tâm đi. Mẹ ơi, sau này mẹ đừng tùy tiện đi gặp người lạ nữa. Nếu mẹ không được khỏe thì gọi ba lên nhé, để ba đến bảo vệ mẹ. Tôi không nói là sẽ bảo vệ cô đâu. Tôi đường đường là tổng tài của Hoắc thị, làm gì có thời gian mà ngày nào cũng đi theo cô chứ. Không sao, sau này mẹ sẽ cẩn thận hơn khi đi một mình. Ba ngốc quá đi, đến cả theo đuổi vợ cũng không biết. Hoắc Tử Trừng, con. Lâm Khả Nhi, là cô đã tìm lại cái người của 5 năm trước, đúng không? Lâm Vãn Nguyệt, cô điên rồi sao? Người điên là cô mới đúng. Lâm Khả Nhi, cái người tối hôm qua là cô tìm đến, đúng không? Tìm lại cái người của 5 năm trước để làm tôi ghê tởm. Đây là thủ đoạn cô dùng để đối phó với tôi sao? Cô đang nói cái gì vậy? Tôi nghe không hiểu. Nghe không hiểu sao? Chắc cô còn chưa biết, tối hôm qua Hoắc Đình Tư đã đến cứu tôi, đúng không? Cô đang nói cái gì vậy? Tôi nói gì sao? Hôm qua tôi bị trúng thuốc, lại còn ở ngay khách sạn của anh ta. Cô đoán xem sau đó chúng tôi đã xảy ra chuyện gì? Lâm Vãn Nguyệt, đồ tiện nhân, còn phải cảm ơn cô tạo cơ hội cho chúng tôi đấy. Lâm Khả Nhi, đây có tính là gậy ông đập lưng ông không? Lâm Vãn Nguyệt, cô dám tranh Hoắc Đình Tư với tôi nhất định sẽ khiến cô mất mạng không có chỗ chôn. Ba không dẫn con đi tìm mẹ và Diệu Diệu, con tự đi. Cậu chủ mau quay lại, cậu chủ. Mẹ Vãn Nguyệt, đợi con với. Tiểu Trưng, sao con lại ở đây? Nhanh, chính là bây giờ, đâm mất mạng cô ta. Mẹ cẩn thận. Tiểu Trưng. Hoắc Tử Trừng. Tiểu Trưng, còn ngây ra đó làm gì? Mau đưa Tiểu Trừng đến bệnh viện đi. Vâng.
Phòng phẫu thuật. Bác sĩ, tình hình của Tiểu Trừng bây giờ thế nào rồi? Tối qua bệnh viện có một bệnh nhân bị xuất huyết rất nhiều. Dùng hết tất cả nhóm máu này của bệnh viện rồi. Ngân hàng máu không cung cấp kịp, tình hình của đứa bé hơi nguy hiểm. Cái gì? Nếu không có gì nữa, cuộc họp hôm nay kết thúc ở đây. Không hay rồi, Hoắc tổng, tôi vừa nhận được tin cậu chủ nhỏ gặp tai nạn xe rồi. Cái gì? Vậy bây giờ thằng bé thế nào rồi? Toàn bộ máu gấu trúc ở Hải Thành đều hết rồi. Nếu ngày mai vẫn không có nguồn máu, cậu chủ nhỏ thật sự nguy hiểm rồi. Đi đến bệnh viện xem sao đã. Chuyện về nhóm máu, tôi sẽ nghĩ cách. Vâng. Không được, nhất định không thể để người khác biết tôi có liên quan đến vụ tai nạn xe này. Đình Tư, sao anh lại đến đây? Chẳng lẽ anh ta nhanh như vậy đã biết vụ tai nạn xe là do tôi sắp xếp? Hoắc Tử Trừng gặp tai nạn xe rồi, Hải Thành không có nguồn máu gấu trúc. Đi thôi, đi truyền máu cho Hoắc Tử Trừng. Truyền máu? Nhưng tôi vốn dĩ không phải là máu gấu trúc. Nếu thật sự cùng Hoắc Đình Tư đến bệnh viện, chẳng phải rất dễ dàng bị phát hiện tôi không phải mẹ ruột của Hoắc Tử Trừng sao? Đình Tư, tôi không phải máu gấu trúc. Tiểu Trừng là do cô sinh ra, thằng bé là máu gấu trúc, sao em có thể không phải? Nhưng em thật sự không phải. Thay vì lãng phí thời gian ở đây, chi bằng mau chóng liên hệ những người dân có máu gấu trúc khác. Không kịp nữa rồi, cho dù cô không phải máu gấu trúc, cô cũng phải đi kiểm tra một chút. Lúc cần thiết, máu của mẹ ruột cũng có thể giúp Tiểu Trừng cấp cứu đấy. Tôi không cho anh rút máu. Buông tay ra, Hoắc Đình Tư, tôi không cho anh rút máu. Rốt cuộc cô đang kháng cự điều gì? Lâm Khả Nhi, chẳng lẽ Tiểu Trừng không phải con của cô? Chẳng lẽ cô không muốn cứu nó sao? Tôi không có. Không có thì ngoan ngoãn ngồi yên đó. Bác sĩ, trước tiên hãy lấy máu của cô ta. Hoắc tổng, cậu bé không sao rồi. Chuyện gì xảy ra vậy? Ai đã truyền máu cho Tiểu Trừng? Là Lâm Vãn Nguyệt, nhị tiểu thư nhà họ Lâm. Lâm Vãn Nguyệt, cô ấy và Tiểu Trừng đều là máu gấu trúc. Tại sao Lâm Vãn Nguyệt là máu gấu trúc, còn cô thì không phải? Hoắc Đình Tư, anh ấy có phải đã phát hiện ra điều gì rồi không? Đương nhiên là vì Lâm Vãn Nguyệt là em gái tôi mà. Tôi nhớ là hình như bà nội tôi là máu gấu trúc. Lâm Vãn Nguyệt cùng Tiểu Trừng di truyền được gen của bà nội tôi. Đình Tư, anh hỏi tôi như vậy là đang nghi ngờ tôi sao? Tiểu Trừng là con trai ruột của tôi. Chẳng lẽ tôi không muốn cứu nó sao? Hoắc tổng, cậu bé đã được chuyển đến phòng bệnh thường rồi. Hay là anh đi thăm trước đi. Lần này thật sự cảm ơn cô. Trước đây anh còn cứu tôi và Diệu Diệu. Hơn nữa, chiếc xe đó hình như là lao về phía tôi. Nếu không phải Tiểu Trừng, người bị đâm lần này chính là tôi. Tôi cam tâm tình nguyện cứu nó. Ý cô là lần này chiếc xe chủ yếu là nhắm vào cô. Nếu thật sự là như vậy, thì đây chính là một vụ mưu sát có chủ ý. Nhưng cô yên tâm, tôi đã phái người đi điều tra rồi. Tôi nhất định sẽ điều tra rõ ràng. Không được, tôi nhất định không thể để Hoắc Đình Tư tìm được bất kỳ sơ hở nào của tôi. Tại sao anh ta lại tốt như vậy? Hoàn toàn không giống với những gì tôi nghĩ ban đầu. Chẳng lẽ tôi đã bị Hoắc Tử Trừng tẩy não rồi sao? Tại sao tôi hình như cũng cảm thấy người phụ nữ này có chút khác biệt. Tiểu Trừng, trên TV nói nam nữ nhìn nhau là liếc mắt đưa tình. Chẳng lẽ mẹ vừa nãy cứ nhìn chằm chằm vào ba? Chẳng lẽ đã yêu ba rồi sao? Hoắc Tử Trừng, con đừng có ăn nói lung tung. Ba ơi, ba đừng có giả bộ nữa.
Con nhìn ra hết rồi. Ba thích mẹ Vãn Nguyệt rồi đúng không? Hay là ba cứ rước mẹ Vãn Nguyệt về nhà đi. Con, thằng nhóc này có phải ngứa đòn rồi không? Mẹ xem, con bị thương thế này mà ba còn mắng con. Ngoan nào Tiểu Trưng, chúng ta không chấp nhặt với ba. Nhưng nếu người tôi cưới là cô ấy thì hình như cũng không tệ. Hoắc tổng, đã tìm thấy tài xế gây tai nạn rồi. Được. Cái gì? Tài xế gây tai nạn mất mạng rồi. Phải, khi cảnh sát phát hiện ra hắn đã mất mạng được hơn 2 tiếng rồi. Xe hắn ta ăn trộm, biển số xe cũng là giả. Về cơ bản có thể kết luận vụ tai nạn mà thiếu gia gặp phải lúc đó là một vụ mưu sát có chủ ý. Đình Tư, Tiểu Trưng bị tông là ở gần tập đoàn Tạ Thị. Nghe nói là để cứu Lâm Vãn Nguyệt. Ý cô là gì? Lúc Tiểu Trưng gặp tai nạn, Lâm Vãn Nguyệt đã ở ngay hiện trường, là người đầu tiên cứu Tiểu Trưng, lại còn là máu gấu trúc, lại còn là người đầu tiên cung cấp nguồn máu. Đình Tư, anh không cảm thấy tất cả chuyện này đều quá trùng hợp sao? Vậy ý của cô là chuyện này là do Lâm Vãn Nguyệt giở trò? Rất có thể. Lâm Vãn Nguyệt hận tôi, nhưng tôi là mẹ ruột của Tiểu Trưng. Cô ta sợ anh giúp tôi đối phó với cô ta, nên đã lợi dụng Tiểu Trưng để có được sự ưu ái của nhà họ Hoắc và của anh. Đình Tư, anh nên hiểu rõ Lâm Vãn Nguyệt cô ta. Đủ rồi, chuyện này không thể nào là do Lâm Vãn Nguyệt làm. Đình Tư, chuyện này tôi nhất định sẽ phái người điều tra rõ ràng. Cô có thời gian ở đây nghĩ về Lâm Vãn Nguyệt, chi bằng đến bệnh viện nhiều hơn thăm con trai của cô đi. Lâm Vãn Nguyệt, con tiện nhân này lại đến làm gì? Diệu Diệu, mẹ. Diệu Diệu cuối cùng cũng đồng ý chia mẹ cho con rồi. Con thật vui. Mẹ, cái con bé danh kia là con gái của Lâm Vãn Nguyệt. Cái gì? Con hoang của con tiện nhân Lâm Vãn Nguyệt năm nay cũng 4 tuổi. Vậy thời gian sinh cụ thể có thể biết không? Ta đã tra rồi. Lâm tiểu thư trên hồ sơ trường mẫu giáo của Lâm Diệu viết ngày sinh là 18 tháng 5. Ngày 18 tháng 5 cùng ngày với cái tên Hoắc Tử Trừng kia, là cùng một ngày, cho nên Lâm Vãn Nguyệt kia năm đó mang thai song sinh. Alo Lục tổng, chẳng phải anh vẫn luôn canh cánh trong lòng không có được con tiện nhân Lâm Vãn Nguyệt sao? Lần này ta tặng anh một món quà lớn. Lâm Vãn Nguyệt lúc đầu vẫn luôn cho rằng 5 năm trước ở khách sạn Anh Hoàng, người lên giường với cô ta là anh. Chỉ cần anh cướp con gái của cô ta đi, không sợ cô ta không ngoan ngoãn đi theo anh. Lâm tiểu thư, là anh, Lục Khải Đông. Sao anh lại ở đây? Lâm tiểu thư lén lút sinh con cho tôi, còn giấu tôi mấy năm. Sao, không ngờ hôm nay tôi có thể tìm tới cửa sao? Sao anh lại cho rằng đây là con của anh? Có phải không? Làm giám định chẳng phải sẽ biết sao? Đợi đến khi tôi có được báo cáo giám định, tôi sẽ giành lại quyền nuôi con gái. Đứa con gái đáng yêu như vậy tôi nhất định phải có được. Anh nằm mơ. Xem ra Lâm tiểu thư đây là muốn kiện tụng rồi. Được thôi, vậy cô cứ tìm luật sư đi. Đừng nói là con gái, ngay cả cô tôi cũng nhất định phải có được. Lục Khải Đông, đồ mặt người dạ thú, anh hủy hoại cả đời tôi. Tôi tuyệt đối sẽ không để anh hủy hoại cả đời con gái tôi. Alo, Chi Duệ ca, anh giúp em tìm một luật sư nổi tiếng nhất Hải Thành. Em muốn kiện một vụ
Alo, xin chào. Em gái, sau 5 năm lại lần nữa cảm nhận được cái cảm giác thân bại danh liệt đó. Không dễ chịu đúng không? Là chị, Lâm Khả Nhi. Hôm nay những phóng viên này đều là do cô tìm đến, em gái. Buổi tối nhớ về nhà một chuyến. Nếu không thì không ai dám đảm bảo cái mạng của con cô sẽ như thế nào đâu. Chị... Xin lỗi anh, Hoắc tiên sinh, tôi có chút việc phải ra ngoài một lát. Tối nay có thể giúp tôi chăm sóc Diệu Diệu một chút được không? Được, cô đi đi. Lâm Khả Nhi, cô ra đây cho tôi. Cô lại giở trò gì đấy? Cô làm gì vậy? Lâm Khả Nhi, cô đưa tôi đến đây làm gì? Em gái, trở lại đây thì không nhớ ra chút gì sao? Lâm Khả Nhi, cô đáng mất mạng. Em gái, em tức giận như vậy làm gì? Lần này chị mời em đến cũng không có ý định hại em. Lục tổng của tập đoàn Khải Đông có tiền có quyền, em nên cảm ơn chị mới phải. Nếu không thì sao em có thể sinh ra con của Lục tổng chứ? Lâm Khả Nhi, cô im miệng đi. Diệu Diệu là con của tôi, không có bất cứ quan hệ gì với anh ta. Không phải con của Lục Khải Đông. Vậy là con của ai? Là con của Hoắc Đình Tư sao? Lâm Vãn Nguyệt, sao cô không mất mạng trong đám cháy lớn 4 năm trước đi? Lâm Khả Nhi đồ điên. Cô đừng tưởng rằng có tập đoàn Tạ Thị giúp cô thì cô có thể đấu lại tôi. Lâm Vãn Nguyệt, tôi mới là mẹ của Hoắc Tử Trừng, nữ chủ nhân tương lai của nhà họ Hoắc. Hoắc Đình Tư anh ấy chỉ có thể cưới tôi. Cô đừng si tâm vọng tưởng nữa, nghe rõ chưa? Alo, Lục tổng. Alo, Lâm Khả Nhi. Có phải cô đã bắt cóc Lâm Vãn Nguyệt rồi không? Xem ra Lục tổng đã biết chuyện này rồi. Anh không phải vẫn luôn không có được Lâm Vãn Nguyệt và cái đứa con hoang kia nên lúc nào cũng canh cánh trong lòng sao? Chỉ cần Lâm Vãn Nguyệt vắng mặt tại tòa, chắc hẳn cái gì? Tôi cho cô biết. Cô mau thả Lâm Vãn Nguyệt cho tôi ngay. Hoắc Đình Tư tìm đến tận đây rồi. Chẳng lẽ cô muốn tôi phá sản tập đoàn sao? Cái gì? Hoắc Đình Tư đi tìm anh rồi sao? Tóm lại tôi nói cho cô biết. Cái gì mà Lâm Vãn Nguyệt, cái gì mà con cái, tôi không cần nữa. Còn nữa, kể từ hôm nay cô đừng đến tìm tôi nữa. Alo, alo. Vãn Nguyệt, em về rồi sao? Sao rồi, không sao chứ? Các con đâu? Trời tối quá rồi, nên tôi cho chúng lên lầu ngủ rồi. Hôm nay thật sự vất vả cho anh rồi, Hoắc tiên sinh. Vậy tôi lên lầu xem Diệu Diệu thế nào. Vãn Nguyệt, rốt cuộc em bị làm sao vậy? Tại sao đi ra ngoài một chuyến, trở về lại thành ra thế này? Không có gì đâu, Hoắc tiên sinh. Tôi chỉ là đột nhiên nghe nói Lâm Khả Nhi là vị hôn thê của anh, mới phát hiện ra hình như chúng ta không nên quá thân thiết. Ai nói với em Lâm Khả Nhi là vị hôn thê của tôi? Tôi với cô ta không có quan hệ gì cả, không có quan hệ gì cả. Vậy Tiểu Trừng thì sao? Tiểu Trừng từ đâu mà ra? Lâm Vãn Nguyệt, em đang ghen đấy sao? Tôi không có, anh nghĩ nhiều rồi. Sở dĩ tôi nói với Hoắc tiên sinh những điều này chỉ là muốn nói với Hoắc tiên sinh, Lâm Khả Nhi dám động tay động chân với Diệu Diệu, vậy tôi tuyệt đối sẽ phản kích lại. Chỉ là hy vọng Hoắc tiên sinh đừng nhúng tay vào chuyện của chúng tôi. Vãn Nguyệt, mẹ ơi, mẹ mau mở cửa ra đi. Mẹ mau mở cửa ra đi. Viết ở đây. Sự ra đời của Tiểu Trừng tôi hoàn toàn không hay biết. Hoắc tiên sinh, rốt cuộc giữa anh và Lâm Khả Nhi là như thế nào? Tôi không quan tâm, xin anh sau này đừng đến làm phiền tôi nữa. Mấy ngày nay mẹ bị làm sao vậy? Không sao, đi thôi. Lục tổng, xin hỏi những lời tiết lộ trên mạng là thật sao? Con của Lâm Vãn Nguyệt thật sự là con riêng của anh sao? 5 năm trước, Lâm Vãn Nguyệt bị lộ chuyện lên giường với trai hoang. Xin hỏi gã trai hoang này là anh sao? Cái gì mà trai hoang? Cái gì mà con cái? Tôi không biết các người đang nói gì. Lục tiên sinh, chúng tôi còn chưa hỏi xong mà. Lục tiên sinh, xin hỏi vợ và con của anh có biết anh ngoại tình không? Lục tiên sinh. Alo, Lục Khải Đông. Là cô. Lâm Vãn Nguyệt, là cô tiết lộ chuyện này. Cô quá độc ác rồi. Để báo thù tôi, cô thật sự không tiếc tiết lộ cả về con cái. Cô hoàn toàn không xứng đáng làm mẹ của Diệu Diệu.
Anh cho rằng chuyện này là do tôi tiết lộ. Không phải cô. Không phải cô thì còn ai? Ngoài tôi ra, còn ai biết anh là cha của đứa bé? Ý cô là Lâm Khả Nhi. Nể tình anh là cha của đứa bé, tôi có thể giúp anh dẹp yên dư luận trên mạng. Nhưng đồng thời tôi cũng có một điều kiện. Nói thẳng đi, cô muốn gì? Tôi muốn chứng cứ 5 năm trước Lâm Khả Nhi hãm hại tôi. Đã bao nhiêu năm trôi qua rồi, tôi còn đâu ra chứng cứ gì nữa chứ? Tôi không cần biết. Tôi nghe nói cổ phiếu của tập đoàn Khải Đông đã rớt giá thảm hại rồi đúng không? Nếu anh không đưa chứng cứ cho tôi thì cứ chờ xem tập đoàn Khải Đông gặp chuyện đi. Cô. Được. Tôi hy vọng cô nói được làm được. Mọi người đừng nóng. Có vấn đề gì thì cứ từ từ đặt câu hỏi. Cô Lâm, trên mạng có người tung tin cô có một cô con gái. Xin hỏi cha của con gái cô có thật là chủ tịch tập đoàn Khải Đông, Lục Khải Đông không? Tôi quả thật có một cô con gái, nhưng cha của đứa bé không phải là Lục Khải Đông. Cô nói dối. Có người đã chụp được giấy triệu tập cô và Lục tiên sinh ra tòa vì vụ kiện. Xin hỏi hiện tại hai người đang tranh giành quyền nuôi con sao? Sao? Cô đã thấy báo cáo giám định quan hệ cha con của con tôi rồi sao? Tôi xin nói lại một lần nữa, tôi và Lục Khải Đông tiên sinh không hề có bất kỳ quan hệ nào. Nếu nhất định phải nói thì có lẽ là quan hệ hợp tác sau này. Đây là tập đoàn Tạ Thị của chúng tôi. Con chip thông minh cho xe hơi mới được nghiên cứu và phát triển, được trang bị công nghệ trí tuệ nhân tạo tiên tiến nhất, có thể hoàn toàn thực hiện lái xe tự động. Mời mọi người xem qua. Cô Lâm thật biết làm ăn. Như vậy, trực tiếp biến buổi họp báo thành buổi giới thiệu sản phẩm mới rồi. Thảo nào cô ta không đến tìm tôi giúp đỡ. Xem ra cô ta tự mình cũng có thể làm rất tốt. Lâm Vãn Nguyệt, cô đang nói nhăng nói cuội gì vậy? Cô tưởng mọi người bây giờ còn nghe cô biện bạch nữa chắc. Lúc đó cô đã cho Lâm Vãn Nguyệt uống loại thuốc gì vậy? Một loại thuốc có thể khiến người ta ngoan ngoãn nghe lời. Lâm Vãn Nguyệt, mày tính kế tao? Ai tính kế ai? Cô nói cho rõ ràng. Nếu cô còn dám lén lút giở trò với con gái tôi sẽ công khai đoạn ghi âm này cho mọi người xem thật kỹ. 5 năm trước cô đã làm những gì? Cô tưởng mọi người còn tin loại ghi âm này sao? Không tin cũng không sao. Vậy thì tôi sẽ nộp nó cho tòa án để cảnh sát điều tra cho rõ chuyện của 5 năm trước. Lâm Khả Nhi, cô cứ chờ mà ngồi tù đi. Không được, tôi không thể đi tù. Tôi không thể để Lâm Vãn Nguyệt công khai đoạn ghi âm. Tổng giám đốc Hoắc, video giám sát mà ngài cần đã tìm thấy rồi. Sau 2 giờ sáng, đã xảy ra chuyện gì? Khách sạn nói dung lượng ổ cứng của họ có hạn nên chỉ có thể ghi lại nửa đầu. Video nửa sau sẽ tự động bị xóa. Vậy số phòng này có thể làm rõ hơn một chút không? Nhìn không rõ, ánh sáng quá tối. Xem ra chuyện này vẫn phải tìm Lâm Khả Nhi hỏi cho rõ mới được. Lâm Vãn Nguyệt, đồ tiện nhân, cô lại dám dùng đoạn ghi âm uy hiếp tôi. Tôi sớm biết thế thì 4 năm trước tôi đã nên tự tay lấy mạng cô rồi. Lâm Khả Nhi. Đình Tư, em vừa mới bất cẩn đụng vào bàn. Sao anh lại đến đây vậy? Anh đến tìm em có chuyện gì sao? Cô nói cho tôi biết 5 năm trước ở khách sạn Anh Hoàng rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Đình Tư, sao anh đột nhiên hỏi chuyện này? Ngày hôm sau em đã ra khỏi phòng anh. Như thế nào? Hôm đó em uống say quá nên không nhớ gì cả. Đình Tư, anh còn nhớ em đã nói với anh không? Vì ngày hôm sau em quá sợ hãi nên mới bỏ trốn khỏi khách sạn. Thật sao? Em uống say rồi. Vậy em trả lời anh xem, em đã tỉnh táo lại như thế nào, bước vào phòng như thế nào? Em uống say rồi. Không tỉnh táo nên không nhớ. Đình Tư, sao anh lại hỏi em như vậy? Anh đang nghi ngờ em sao? Vậy em đã vào bằng cách nào? Đình Tư, anh hỏi em như vậy có phải là đang nghi ngờ Tiểu Trừng không phải là con ruột của anh không? Nhưng mà xét nghiệm huyết thống là do bác sĩ nhà họ Hoắc làm. Sao em có thể động tay động chân được? Tốt nhất là cô đừng để tôi phát hiện cô đang lừa dối tôi. Nếu không tôi sẽ không tha cho cô đâu. 4 năm rồi, anh ấy chưa từng nghi ngờ gì cả. Tại sao?
Có phải anh ấy đã phát hiện ra điều gì rồi không? Lỡ như bị Hoắc Đình Tư phát hiện ra tôi lừa anh ấy thì tôi... Không được, không thể để anh ấy phát hiện ra được. Hoắc Tử Trừng, đúng rồi. Hoắc Tử Trừng, chỉ cần Hoắc Tử Trừng nhận ta là mẹ ruột, Hoắc Đình Tư, hắn cũng không dám làm gì ta. Tiểu Trừng, đồ đàn bà xấu xa kia lại đến tìm ta làm gì? Tiểu Trừng, đương nhiên là vì mẹ nhớ con rồi. Chiều nay mẹ dẫn con đi khu vui chơi có được không? Không được. Đồ đàn bà xấu xa kia, bà căn bản không phải mẹ của tôi. Tiểu Trừng, ai nói với con vậy? Có phải Lâm Vãn Nguyệt cùng con gái của cô ta nói với con? Bọn họ gạt con. Ta mới là mẹ của con. Đáng lẽ là bọn họ chia rẽ ta và ba con mới đúng. Cô nói dối. Rõ ràng là cô gạt ba mẹ của con mới đúng. Con có chứng cứ. Con có chứng cứ gì? Con không nói cho cô biết. Tóm lại người xấu như cô không phải mẹ của tôi. Mẹ Vãn Nguyệt, Diệu Diệu, Lâm Vãn Nguyệt, sao ở đâu cũng có cô vậy? Đồ đàn bà xấu xa này, còn không mau cút đi. Cô không sợ tôi trước mặt ba sẽ mách tội cô sao? Đợi đến ngày nào đó mày rơi vào tay bà đây, bà đây cho mày biết tay. Mẹ Vãn Nguyệt, chúng ta mau đi thôi. Lỡ như lại gặp phải người xấu thì sao? Được, đi thôi. Lát nữa bảo ba con đến đón con. Đến đây, Tiểu Trừng, con lên lầu trước đi. Chơi với Diệu Diệu có được không? Con và Diệu Diệu có một bí mật muốn nói cho mẹ biết. Bí mật gì vậy? Mẹ ơi, ba của Tiểu Trừng mới là ba của con. Ba của con không phải là Lục Khải Đông kia. Con có chứng cứ. Đây là con lén lút bảo bệnh viện kiểm tra giúp con đó. Mẹ thật sự là mẹ của con. Diệu Diệu thật sự là em gái của con. Sao có thể như vậy? Tiểu Trừng, con lấy cái này ở đâu ra vậy? Diệu Diệu, em xem này. Mẹ Vãn Nguyệt và ba của anh rất xứng đôi đó. Nếu như mẹ Vãn Nguyệt thật sự là mẹ của anh thì tốt rồi. Thật ra cũng có khả năng đó. Ý của em là gì? Mẹ của em nói em còn có một người anh trai lớn bằng em, vừa sinh ra đã bị Lâm Khả Nhi hại mất mạng rồi. Em nói anh chính là người anh trai đó sao? Có một thứ gọi là báo cáo giám định quan hệ huyết thống. Nếu như anh không tin, chúng ta đi kiểm tra một chút là biết ngay. Đây là tóc của mẹ em. Anh cầm đi mà kiểm tra. 1 tuần sau chúng ta sẽ biết kết quả. Chính là như vậy, con không lừa mẹ. Vậy nên đêm hôm đó, người đàn ông đêm đó là Hoắc Đình Tư, hoàn toàn không phải Lục Khải Đông. Thảo nào Tiểu Trừng và Diệu Diệu cùng tuổi. Thì ra nó là con của tôi. Con tôi chưa mất mạng. Con tôi, nó vẫn còn sống. Mẹ ơi, con sắp ngạt thở rồi. Xin lỗi con, mẹ kích động quá. Mẹ thật sự là mẹ của con rồi. Diệu Diệu thật sự là em gái của con rồi. Có nên đem chuyện này nói cho bà biết không? Đừng. Tiểu Trừng, Diệu Diệu, chúng ta đừng nói cho bà biết vội, có được không? Đây là bí mật của ba người chúng ta. Hoắc tiên sinh, cuối cùng cũng không trốn tránh tôi và Tiểu Trừng nữa. Tôi không hề muốn trốn tránh anh và Tiểu Trừng. Có lẽ là khoảng thời gian trước bận quá. Tôi có một chuyện muốn nhờ Hoắc tiên sinh giúp đỡ. Hoắc tiên sinh, anh có thể làm bạn trai của tôi không? Em nói gì? Lâm Vãn Nguyệt, cô nói lại lần nữa xem chuyện kiện tụng trước đây. Anh nói nếu có một mối quan hệ nam nữ lâu dài ổn định thì có thể giảm bớt rất nhiều phiền phức. Vì vậy tôi muốn nhờ Hoắc tiên sinh giả làm bạn trai của tôi. Giả làm bạn trai. Tôi tại sao phải giúp cô? Nếu anh giúp tôi có thể đáp ứng anh mọi chuyện. Cô cũng biết thân phận của tôi. Bên cạnh tôi chưa từng xuất hiện bất kỳ người phụ nữ nào. Hoắc tiên sinh, anh yên tâm. Cho dù anh đồng ý làm bạn trai tôi cũng sẽ không để anh công khai đâu. Chúng ta vẫn như trước đây. Tôi có thể là bạn trai của em, nhưng tuyệt đối không phải giả vờ. Lần này
chip thông minh xe hơi của chúng ta. Kế hoạch phát hành vô cùng thành công. Cảm ơn mọi người đã đến tham gia tiệc ăn mừng thành công của Tạ thị chúng tôi. Hy vọng Tạ thị chúng tôi sau này có thể cùng mọi người có nhiều cơ hội hợp tác hơn. Anh, em có việc phải đi giải quyết trước. Tổng giám đốc Hoắc, chuyện lần trước tôi nói với anh, thế nào rồi? Tôi có thể làm bạn trai của em. Nhưng tôi muốn làm bạn trai thật sự của em. Cái gì? Em không sao chứ? Em không sao. Sao vậy? Em không muốn sao? Tổng giám đốc Hoắc tại sao lại muốn làm bạn trai thật sự của em? Đương nhiên là vì bọn trẻ rồi. Bọn trẻ rất thích chúng ta ở bên nhau. Được, vậy chúng ta ước pháp tam chương. Không cần ước pháp tam chương, em yên tâm. Chưa có sự cho phép của em, anh sẽ không vượt giới hạn đâu. Trừ khi là trước mặt bọn trẻ thể hiện ân ái. Được, thành giao. Dù sao thì bạn trai bạn gái cũng có thể chia tay. Chỉ cần có thể để tôi đường đường chính chính đi thăm Tiểu Trừng là được rồi. Hoắc Đình Tư, anh làm gì vậy? Anh buông tôi ra. Đương nhiên là đang thực hiện nghĩa vụ người yêu rồi. Anh đã nói rồi mà, chỉ ân ái trước mặt bọn trẻ thôi. Anh đang vi phạm ước định đấy. Vi phạm ước định? Không tin, em nhìn ra phía sau xem. Ba ơi, mẹ ơi, hai người đang hẹn hò sao? Mẹ, chỉ là... Hoắc Tử Trừng, con đang gọi ai là mẹ vậy? Sao mụ đàn bà xấu xa này lại đến đây nữa rồi? Tôi đã nói rồi, cô không phải mẹ của tôi. Cô đừng hòng lừa tôi nữa. Lâm Vãn Nguyệt, đồ hồ ly tinh. Rốt cuộc cô đã cho con trai tôi và Hoắc Đình Tư uống thuốc mê gì vậy mà khiến bọn họ từng người đều bênh vực cô? Tôi phải đánh mất mạng cô. Lâm Khả Nhi, cô đủ chưa? Cô đừng thách thức sự kiên nhẫn của tôi. Tôi cho cô đánh mẹ tôi này. Tôi cho cô. Cút ngay cho tôi. Yên tâm đi, con không sao. Đứng dậy đi. Lâm Khả Nhi, tôi có chuyện muốn nói rõ ràng với cô. Nói đi, rốt cuộc cô muốn nói chuyện gì với tôi? Lâm Khả Nhi, mấy năm nay mỗi tối cô ngủ có ngon giấc không? Cô muốn nói gì? Cô đừng tưởng rằng cô giở chút thủ đoạn lấy lòng Tiểu Trừng và Hoắc Đình Tư là có thể gả vào nhà họ Hoắc. Cô đừng quên, tôi mới là mẹ ruột của Tiểu Trừng. Chỉ có tôi mới có tư cách, mới có thể gả vào nhà họ Hoắc. Bây giờ tôi mới hiểu ra tại sao cô lại sợ tôi về Hải Thành đến vậy. Tôi vừa về, cô đã dùng mọi thủ đoạn muốn tôi biến mất. Cô căn bản không phải sợ tôi cướp đi tập đoàn Lâm Thị, mà là có chuyện khác đúng không? Cô đang nói gì vậy? Cô trở về không phải là vì muốn ngồi vào vị trí người thừa kế tập đoàn Lâm Thị sao? Tôi nói cho cô biết, cô nằm mơ đi. Người thừa kế tập đoàn Lâm Thị so với vị trí thiếu phu nhân nhà họ Hoắc, người thừa kế tập đoàn Lâm Thị căn bản không đáng để nhắc đến. Lâm Khả Nhi, cô là đang sợ tôi cướp Hoắc Đình Tư đi đúng không? Cô nói bậy bạ gì đó. Hoắc Đình Tư sao có thể thích cô được? Anh ta chỉ là chơi đùa với cô thôi. Tôi mới là mẹ ruột của Tiểu Trừng. Chỉ có tôi mới có tư cách gả vào nhà họ Hoắc. Thật sao? Tiểu Trừng thật sự là con ruột của cô sao? Đương nhiên, tôi thật sự rất tò mò. Rốt cuộc cô đã làm cách nào để một người thông minh như Hoắc Đình Tư lại tin đứa bé đó là của cô vậy? Chắc không chỉ là việc cô ôm đứa bé đến nhà họ đơn giản vậy thôi đâu nhỉ? Tôi không hiểu cô đang nói gì. Tôi phải đi đây. Để tôi đoán xem, có phải cô đã lấy tóc của tôi đi làm giám định quan hệ huyết thống, sau đó nói là của cô nên mới khiến anh ấy tin vào tất cả chuyện này? Lâm Vãn Nguyệt, đừng nói nữa. Tại sao tôi lại không nói? Tôi mới là mẹ ruột của Tiểu Trừng. Hoắc Đình Tư hoàn toàn không phải công cụ để cô gả vào nhà họ. Tôi biết sai rồi. Nhưng cô đừng quên, 4 năm trước chính tôi đã cứu Tiểu Trừng. Tôi là ân nhân cứu mạng của nó, cho nên cô nợ tôi một mạng. Nể tình cô đã cứu Tiểu Trừng, tôi có thể bỏ qua cho cô. Nhưng tôi bỏ qua cho cô, còn Hoắc Đình Tư thì sao? Anh ta sẽ bỏ qua cho cô sao? Em gái,
cứu tôi với. Chuyện của Tiểu Trừng nhất định không thể để Hoắc Đình Tư biết. Nếu không anh ta nhất định sẽ lấy mạng tôi. Em gái, tôi đã cứu mạng Tiểu Trừng đó. Nhất định cô phải cứu tôi. Chuyện đứa bé tôi không nói cho Hoắc Đình Tư biết. Vậy ngoài cô ra còn ai biết chuyện này nữa? Sao? Cô muốn diệt khẩu những người biết chân tướng sao? Cô tưởng làm vậy là có thể giữ được bí mật sao? Em gái, tôi nói cho cô biết, tôi đã làm xong một hệ thống rồi. Chỉ cần tôi xảy ra chuyện, hệ thống sẽ đem chân tướng gửi cho toàn bộ người dân Hải Thành. Cô dám động vào tôi không? Nhưng tôi có thể đáp ứng cô tạm thời giữ bí mật giúp cô. Nhưng tiền đề là cô tránh xa con tôi ra. Cái hệ thống rách nát gì chứ? Đừng có dọa tôi ở đây. Alo, giúp tôi lấy mạng một người phụ nữ. Đừng gọi anh là Hoắc tiên sinh. Anh nói cho em biết, anh nghiêm túc hẹn hò với em đó, nên sau này đừng hòng trốn thoát khỏi anh. Vậy được thôi, em gọi anh là Đình Tư được chứ? Hôm nay thật sự quá muộn rồi, em thật sự phải về rồi. Anh hơi khát nước, anh có thể lên trên ngồi một lát được không? Tạm biệt, Đình Tư. Hoắc Đình Tư, anh đừng làm loạn nữa, em thật sự. Hai người, mỗi người một tên. Không, giao hết cho tôi. Nói, rốt cuộc là ai phải anh tới? Anh đừng động tay. Tôi nói, hai chúng tôi chỉ là đi ngang qua, thấy nhà các anh có vẻ giàu có, muốn tiện tay đến trộm chút đồ. Xem ra không dùng chút thủ đoạn với anh sẽ không nói đâu. Tôi nói, tôi cái gì cũng nói. Là một người phụ nữ, cô ta nói sẽ cho chúng tôi 1.000 vạn để chúng tôi lấy mạng một người tên là Lâm Vãn Nguyệt. Người phụ nữ đó là ai? Cô ta không nói cho chúng tôi biết thân phận. Tôi cũng không rõ nữa. Cút. Em yên tâm, anh sẽ điều tra rõ ràng. Anh không cần tra nữa, tôi biết người đó là ai. Alo, Tổng Giám đốc Hoắc, camera giám sát khách sạn 5 năm trước đã qua xử lý đặc biệt, có thể nhận diện số phòng rồi. Hơn nữa, tôi còn phát hiện ra vài điều mới. Anh mau về đi. Được. Anh phái 20 vệ sĩ bảo vệ Vãn Nguyệt và Diệu Diệu. Phòng 8720. Lẽ nào người ở cùng tôi đêm đó không phải Lâm Khả Nhi? Đi, đến nhà họ Lâm một chuyến. Đình Tư, sao anh lại đến đây? Anh đến, sao cũng không báo trước một tiếng, để em bảo họ làm những món anh thích ăn. Đình Tư, anh sao vậy? Anh như vậy em sợ lắm. Cô gạt tôi. Cô đã gạt tôi suốt bằng đấy năm trời. Đình Tư, anh đang nói gì vậy? Em nghe không hiểu. Tôi hỏi cô, chuyện đứa bé, cô đã làm thế nào để có thể giấu hết mọi người? Đình Tư, có phải con tiện nhân Lâm Vãn Nguyệt đó không? Cô ta đã nói gì với anh? Cô ta đang gạt anh đó. Em mới là mẹ của Tiểu Trừng, cô còn dám nói dối. Đình Tư, cho dù em có thể gạt anh, nhưng kết quả giám định không thể chối cãi được. Anh phải tin em. Bao năm qua, cô hại chúng tôi, bỏ lỡ nhau suốt bao năm qua. Đình Tư, không phải như vậy. Tôi hỏi lại lần cuối. Nói, sự thật năm đó rốt cuộc là như thế nào? Em nói. Đình Tư, em sai rồi. Cô còn dám nói dối nữa. Tin hay không, tôi lấy mạng cô. Năm đó đúng là Lâm Vãn Nguyệt sinh ra Tiểu Trừng,
Nhưng hôm đó nhà họ Lâm xảy ra hỏa hoạn lớn. Cô ta bỏ lại Tiểu Trừng rồi chạy mất. Em cứ tưởng cô ta mất mạng trong biển lửa đó rồi. Là em lúc đó đã cứu Tiểu Trừng. Em muốn đưa con tìm cha ruột của nó. Em có gì sai? Vậy tôi hỏi cô, tại sao cô lại nói Tiểu Trừng là con của cô? Em cứ tưởng Tiểu Trừng là giọt máu duy nhất em gái em để lại. Em muốn cho Tiểu Trừng một gia đình trọn vẹn. Vì Tiểu Trừng, vì em gái em đã bỏ ra 4 năm thanh xuân. Em có gì sai? Theo như cô nói, tôi và Tiểu Trừng còn phải cảm ơn cô sao? Đình Tư, em có rất nhiều sai lầm, nhưng em thật sự yêu anh, cũng thật sự yêu Tiểu Trừng. Lâm Vãn Nguyệt đang gạt anh đó. Cô ta căn bản không hề để ý đến anh. Bây giờ cô ta trở về, chỉ muốn cướp Tiểu Trừng đi, báo thù anh 5 năm trước, hủy hoại cả đời cô ta. Cô im miệng đi. Nếu không phải vì con gái, tôi căn bản sẽ không ở bên anh ta. Đình Tư, anh nghe thấy không? Lâm Vãn Nguyệt căn bản không hề để ý đến anh. Cho nên cô ta sớm đã biết chân tướng 5 năm trước. Đúng vậy, cô ta sớm đã biết anh là cha ruột của con gái cô ta. Nhưng cô ta vốn dĩ không muốn nói cho anh biết. Lâm Vãn Nguyệt, rốt cuộc tôi là gì trong mắt cô? Ba ơi! Mẹ ơi, là con nhớ chú Hoắc và anh Tiểu Trừng. Anh hơi khát nước, anh có thể lên đó ngồi được không? Tạm biệt, Đình Tư. Năm đó là tôi không đúng, nhưng thật sự cô đối với tôi không có chút thích nào sao? Đây là làm gì vậy? Ba! Đình Tư, chuyện gì đang xảy ra vậy? Hai đứa lại cãi nhau sao? Hoắc Tử Trừng năm đó sinh ra ở bệnh viện nào? Lâm tổng còn nhớ không? Chuyện này đã bao nhiêu năm rồi? Còn nhắc đến làm gì? Tôi hỏi thì cứ nói đi. Năm đó Khả Nhi sinh non, còn chưa kịp đưa đến bệnh viện, đứa bé đã chào đời. Cho nên ngay tại nhà tự mình đỡ đẻ. Nhưng Lâm Khả Nhi thường nói, năm đó khi cô ta sinh con bị băng huyết, vậy mà đỡ đẻ tại nhà, máu làm sao mà cầm được. Lâm gia chúng tôi cũng đâu phải là nhà nhỏ, trong nhà đều có bác sĩ, gọi bác sĩ đến, máu liền cầm lại được. Đình Tư, anh hỏi cái này rốt cuộc là muốn làm gì? Không có gì, chỉ là nghe nói một chuyện rất thú vị. Ngài là ông ngoại ruột của Tiểu Trừng, nhưng cô ta lại chưa chắc đã là mẹ ruột của Tiểu Trừng. Cái gì? Tiểu Trừng không phải con ruột của Khả Nhi. Đình Tư, anh đang nói bậy bạ đúng không? Chủ tịch, không xong rồi, cổ phiếu của tập đoàn Lâm Thị chúng ta giảm 3%, chỉ trong nửa tiếng ngắn ngủi, bốc hơi ít nhất 500 triệu. Cái gì? Còn không mau đi điều tra, rốt cuộc là ai đang nhắm vào Lâm Thị của chúng ta? Không cần đâu, ông chỉ có 10 phút, Lâm Thị sẽ phá sản. Cái gì? Đình Tư, cậu điên rồi sao? Tại sao cậu lại nhắm vào công ty Lâm Thị của chúng tôi? Nếu như ông chủ động khai thật, tôi có thể tha cho các người một con đường sống cho Lâm Thị. Nhưng nếu như ông cứ cứng đầu, vậy thì... Lâm Khả Nhi, chuyện này là sao? Có phải cô lại gây chuyện gì ở bên ngoài cho tôi rồi không? Con, cô im miệng. Còn 5 phút nữa. Đình Tư, tập đoàn Lâm Thị không chịu nổi đả kích như vậy đâu. Xin anh hãy nương tay. Lâm gia không thể phá sản, vậy nên ông định thú nhận với ta sao? Không phải. Khả Nhi bao nhiêu năm nay chăm sóc Tiểu Trừng, không có công lao cũng có khổ lao. Huống chi Tiểu Trừng cũng coi như là một nửa con của Lâm gia chúng ta. Cậu không thể nương tay với Lâm gia sao? Không có công lao cũng có khổ lao. Nói cách khác, chuyện năm đó ông biết rõ và còn tham gia vào. Năm đó chúng ta cứ tưởng Vãn Nguyệt đã mất mạng rồi, chúng ta cũng thương đứa bé không cha không mẹ, nên mới nghĩ ra biện pháp này. Cậu đối phó với Lâm gia như vậy, cậu bảo Tiểu Trừng sau này nghĩ sao? Không cha không mẹ, năm đó ông suýt chút nữa hại mất mạng mẹ ruột của Tiểu Trừng. Sao lúc đó ông không nghĩ đến Tiểu Trừng nghĩ như thế nào chứ? Ta nói cho ông biết, nếu không phải ta muốn đem Lâm Thị trả lại cho Vãn Nguyệt, bây giờ ta đã cho Lâm Thị phá sản rồi. Khả Nhi bị hen suyễn, mau đưa nó đến bệnh viện. Đình Tư, đây là một mạng người, con không thể mặc kệ được. Trợ lý Trịnh, đưa cô ta đến bệnh viện. Vâng.
Đợi đã. Chuyện này, ông còn chưa khai báo rõ ràng. Lâm Chấn Sơn, các người lừa tôi suốt mấy năm trời. Chuyện này, các người đừng hòng cho qua. Alo ba. Lâm Khả Nhi, con xem con làm chuyện tốt gì đi. Chẳng phải con đã nói với ba là nhất định phải hạ gục Hoắc Đình Tư cho ba sao? Ba, sự việc không phải như vậy. Là Lâm Vãn Nguyệt. Là Lâm Vãn Nguyệt cô ta. Được rồi. Hoắc Đình Tư đã cho ba một tối hậu thư. Vì Lâm thị, vì chính bản thân con. Mấy năm tới, con ra nước ngoài trốn tạm đi. Cái gì? Ba ơi. Hoắc Đình Tư, không ngờ anh lại nhẫn tâm với tôi như vậy. Anh không chừa cho tôi đường sống, vậy thì đừng trách tôi. Lại dám bắt cóc Hoắc Tử Trừng tôi. Lại là cô, người đàn bà xấu xa này. Cô không sợ tôi sẽ đi mách ba sao? Được, vậy thì xem ba mẹ ruột của mày có cứu được mày không. Alo Tiểu Trừng, Hoắc Đình Tư, anh dùng tập đoàn Lâm thị uy hiếp ba tôi, đưa tôi ra nước ngoài. Bây giờ Hoắc Tử Trừng ở trong tay tôi rồi. Nếu như anh dám động đến tập đoàn Lâm thị và ba tôi một chút nào, cả đời này anh đừng hòng gặp lại Hoắc Tử Trừng. Lâm Khả Nhi, cô muốn làm gì? Hoắc Đình Tư, cuối cùng anh cũng đến rồi. Tôi thừa nhận tôi đã lừa anh. Tôi không nên giả mạo là mẹ của Tiểu Trừng. Nhưng cho dù tôi lừa anh, tôi cũng chưa từng nghĩ đến việc hại Tiểu Trừng. Dựa vào đâu mà anh đối xử với tôi như vậy? Dựa vào đâu mà anh đối xử với Lâm thị như vậy? Lâm Khả Nhi, sao lại là cô? Hoắc Đình Tư đâu? Dù sao cũng thêm một kẻ mất mạng thay. Được thôi, vậy thì cô hãy ở đây cùng Hoắc Tử Trừng cùng nhau đi mất mạng đi. Dù sao tôi cũng lời rồi. Hoắc Tử Trừng, cô đã làm gì nó? Nó ồn ào quá, bị tôi đánh ngất rồi. Cô muốn làm gì? Cô đừng làm loạn. Sao cô tìm được đến đây? Đừng có nói với tôi mấy câu giảng đạo vớ vẩn. Lâm Khả Nhi, cô thả nó ra trước đi. Có gì từ từ nói. Từ từ nói. Hoắc Đình Tư bây giờ chắc chắn hận mất mạng tôi rồi. Đều tại con tiện nhân như mày. Mày không phải đã đồng ý giúp tao giữ bí mật sao? Tôi không có nói cho anh ta biết. Bây giờ mày chắc đắc ý lắm nhỉ? Mày không cho tao đường sống, vậy thì để con trai của mấy người chôn cùng với tao đi. Cô dừng tay. Mày đừng qua đây. Lâm Khả Nhi, mẹ ơi, cứu con. Ồn ào, cô chỉ cần thả Tiểu Trừng ra, ân oán gì đều trút lên người tôi cái gì cũng đồng ý với cô. Thật không? Chỉ cần cô thả nó ra, tao cũng không cần mày mất mạng. Chỉ cần mày dùng dao rạch nát mặt của mày, tao liền đồng ý thả Hoắc Tử Trừng. Tao ghét nhất là cái mặt xinh đẹp của mày. Chỉ cần có mày ở đây, người khác sẽ chỉ nhìn về phía mày. Lâm Khả Nhi, cô nói phải giữ lời đấy. Chỉ cần tôi làm theo lời cô nói, cô sẽ lập tức thả Tiểu Trừng ra. Cô nhanh lên đi, tôi không có kiên nhẫn đâu. Mẹ ơi, đừng mà. Mẹ tự nguyện Tiểu Trừng của mẹ. Mẹ không cần cứu con. Còn diễn trò ở đây với tôi sao? Tình mẫu tử sâu đậm lắm sao? Đợi đã, tôi sẽ làm ngay bây giờ. Đừng động đậy. Hoắc Đình Tư. Hoắc Đình Tư, con trai anh đang ở trong tay tôi. Phải làm sao đây? Lâm Khả Nhi đã mất hết lý trí rồi. Hoắc Đình Tư, bây giờ anh chỉ có hai con đường để chọn. Hoặc là để cho Lâm Vãn Nguyệt bị hủy dung, hoặc là anh hãy để Hoắc Tử Trừng cùng tôi xuống địa ngục. Vợ và con trai, anh chỉ có thể chọn một. Vậy nếu tôi không chọn thì sao? Vậy thì tôi sẽ để Hoắc Tử Trừng cùng tôi xuống địa ngục. Thằng tạp chủng. Không sao, có mẹ ở đây. Hoắc Đình Tư, anh thật là bạc tình bạc nghĩa.
Kẻ hung ác rõ ràng là cô mà. Tôi sai rồi, Hoắc Đình Tư. Nể tình tôi đã chăm sóc Tiểu Trừng nhiều năm như vậy, anh hãy tha cho tôi đi. Cảnh sát sắp đến rồi. Cô có tội gì thì cứ vào đồn cảnh sát, tự kiểm điểm bản thân cho tốt đi. Đình Tư, ba ơi, Đình Tư, không sao chứ? Đình Tư, anh đừng ngủ mà. Đình Tư, ba ơi. Dựa vào cái gì? Dựa vào cái gì mà cô có thể hạnh phúc như vậy? Tôi nhất định phải hủy hoại cô. Em gái, lần này sẽ không còn ai bảo vệ cô nữa đâu. Lại là cái thứ con hoang. Đồ đàn bà xấu xa, không được phép bắt nạt mẹ tôi nữa. Tiểu Trừng, con ở đây trông ba trước đi. Lâm Vãn Nguyệt, con tiện nhân, cô mau thả tôi ra. Tôi sẽ không tha cho cô đâu. Không tha cho tôi sao? Cô vẫn nên chăm sóc tốt cho bản thân mình trước đi. Lâm Vãn Nguyệt, cô mau thả tôi ra. Con tiện nhân, mau thả tôi ra. Em gái, chị sai rồi. Cô tha cho tôi đi. Hoắc Đình Tư, anh tỉnh rồi. Chẳng lẽ không muốn hỏi tôi là khi nào thì biết những chuyện này sao? Vậy anh biết từ khi nào? Rạng sáng hôm nay. Tôi đã xem đoạn video 5 năm trước. Vậy nên Lâm Khả Nhi mới đột nhiên bắt cóc Tiểu Trừng để uy hiếp anh. Đúng. Tại sao em không nói cho anh biết sự thật sớm hơn? Em muốn anh cả đời này sống trong sự lừa dối sao? Em vẫn chưa nghĩ ra nên nói với anh thế nào. Lâm Vãn Nguyệt, em bảo anh làm bạn trai em, có phải là vì để tiếp cận Hoắc Tử Trừng tốt hơn không? Đúng không? Em sớm đã biết Lục Khải Đông không phải là cha ruột của đứa bé. Em sợ anh giống như anh ta, lấy con dao uy hiếp em, để rồi khiến em mất đi quyền nuôi dưỡng hai đứa con. Cho nên em mới không nói thật cho anh biết, đúng không? Đúng. Tiểu Trừng là con ruột của tôi. Tôi nợ con quá nhiều. Không phải vì anh, cuộc đời tôi đã không bị hủy ở tuổi 18. Không phải vì anh, mấy năm nay tôi đã không đau khổ như vậy. Xin lỗi. Người nên nói xin lỗi phải là tôi. Vừa nãy anh còn cứu tôi. Tôi không nên nổi nóng với anh. Không, là lỗi của tôi. Tôi nên sớm tìm được em, nhận ra em, không để em một mình chịu nhiều uất ức như vậy. Hoắc tổng, bên Lâm thị. Đúng rồi. Lâm Khả Nhi thế nào rồi? Cô ta bị cảnh sát bắt đi rồi. Tội danh bắt cóc cộng thêm cố ý lấy mạng người không hề nhỏ, ước tính phải ngồi tù 20 năm. Đó cũng là do cô ta tự chuốc lấy. Vậy nếu không có gì nữa thì tôi về nhà trước đây. Chắc Tiểu Trừng cũng bị hoảng sợ không ít. Vậy em đi đi. Cổ phiếu của tập đoàn Lâm thị có bao nhiêu mua bấy nhiêu. Hoắc tổng, cổ phiếu của tập đoàn Lâm thị tối qua giảm sàn, hôm nay đã có rất nhiều người bán ra rồi. Anh định mua vào lúc này không phải là không đáng sao? Không sao. Tập đoàn Lâm thị vốn dĩ thuộc về Lâm Vãn Nguyệt. Có Lâm Vãn Nguyệt ở đây, tôi sẽ không để nó phá sản đâu. Thì ra là vậy. Chỉ cần anh đem số cổ phiếu của mình toàn bộ tặng cho Lâm tiểu thư, như vậy Lâm tiểu thư chính là cổ đông lớn nhất. Cô ấy nhất định sẽ cảm kích anh đến rơi nước mắt. Đến lúc đó thì
Thủ đoạn của ngài thật cao siêu. Đừng nói linh tinh, tôi đâu có nói linh tinh. Ngài dám nói, ngài âm thầm vì Lâm tiểu thư hy sinh nhiều như vậy, không phải là muốn làm cảm động cô ấy, để cô ấy lấy thân báo đáp sao? Tôi... Lâm tiểu thư, cô đến rồi. Đến đây, Diệu Diệu, lại đây. Ba ơi, ba còn đau không? Ba vốn dĩ rất đau, nhưng khi nhìn thấy Diệu Diệu thì ba lại không đau nữa. Không ngờ người lạnh lùng nhất toàn Hải Thành vậy mà lại có một mặt như thế này. Anh... Ba không thích con, ba chỉ thích Diệu Diệu. Vậy thì ba mang Diệu Diệu đi đi. Con chuyển đến ở với mẹ. Như vậy là được chứ gì? Không được. Tiểu Trưng, con là anh trai, đừng có giở trò trẻ con có được không? Như vậy đi, con dẫn em gái ra ngoài chơi một lát đi. Ba có chuyện muốn nói với mẹ, có được không? Được thôi. Anh muốn nói gì với em? Anh là muốn nói chuyện với em về quyền nuôi dưỡng hai đứa con. Anh chưa bao giờ nghĩ đến việc tranh giành quyền nuôi con với em. Hai đứa trẻ đó là do em trải qua bao khó khăn mới sinh ra được. Nếu như anh cướp chúng đi, chẳng phải là lấy mạng của em sao? Em nghĩ anh sẽ làm loại chuyện này sao? Vậy thì anh... Ý của anh là nếu như chúng ta ở bên nhau, vậy thì Tiểu Trừng và Diệu Diệu có phải là đồng thời có thể có được cả ba và mẹ không? Ý của anh là hai chúng ta ở chung một chỗ. Ý của anh là chúng ta kết hôn đi. Cái gì? Chuyện này em phải suy nghĩ đã. Hoắc Đình Tư, anh là bạn trai của em. Anh thực hiện quyền lợi của bạn trai một chút cũng không quá đáng chứ. Hoắc Đình Tư, bình thường anh nhìn lạnh lùng như vậy, bây giờ sao lại bắt đầu giở trò lưu manh rồi? Bình thường mọi người đều gọi anh là Đại Ma Vương. Vậy thì Đại Ma Vương vô lại một chút không phải là rất bình thường sao? Em đừng động đậy, lát nữa vết thương lại rách ra đấy. Hoắc Đình Tư, anh còn như vậy nữa, tin hay không em sẽ không đồng ý gả cho anh nữa đấy. Ý của em là em đã đồng ý với anh rồi sao? Anh đừng có nói bậy, em còn chưa đồng ý gả cho anh đâu. Vãn Nguyệt, Vãn Nguyệt ơi, cứu Khả Nhi đi mà. Cứu gia đình Lâm chúng tôi đi mà. Lâm Chấn Sơn, ông đang làm gì vậy? Nếu như cô không cứu chúng tôi sẽ không sống nữa. Lâm Chấn Sơn, ông đứng lên cho tôi. Hoắc tổng, Khả Nhi không cố ý làm hại anh. Anh đại nhân đại lượng, tha thứ cho nó một lần đi. Đúng vậy, không cố ý muốn làm hại tôi, nhưng cũng đã làm tổn thương một người khác, cũng là con gái của nhà họ Lâm các người đó. Vãn Nguyệt, Khả Nhi là chị gái ruột của cô đó. Cô chỉ có một người chị gái ruột này thôi, cô không thể không cứu nó được. Lâm Chấn Sơn, chúng ta ra ngoài nói chuyện đi. Đợi đã. Nói ngay tại đây. Hoắc Đình Tư, đây là chuyện của gia đình chúng tôi. Anh yên tâm, em có thể giải quyết tốt. Có gì thì nói nhanh đi, buổi chiều tôi còn phải về mở hội nghị. Nhà họ Lâm đã ra nông nỗi này rồi, cô còn tâm trí đâu mà mở hội nghị. Lâm Vãn Nguyệt, con phải nghĩ cách cứu lấy chị con và nhà họ Lâm. Nhà họ Lâm làm sao, liên quan gì đến tôi? Con nói cái gì vậy? Con đừng quên, con cũng họ Lâm. Vậy thì ông cũng đừng quên, tôi sớm đã đoạn tuyệt quan hệ với nhà họ Lâm rồi. Lâm Khả Nhi suýt chút nữa đã hại mất mạng con trai của tôi, ông còn muốn tôi đi cứu cô ta sao? Vãn Nguyệt, bà biết bao nhiêu năm nay là nhà họ Lâm có lỗi với con. Khả Nhi nó thật sự đã làm không đúng, nhưng xét cho cùng chúng ta vẫn là một gia đình. Con đừng so đo với nó. Tha cho nó một mạng có được không? Tha một mạng. Vậy tôi thì sao? Tôi là em gái ruột của cô ta đó. Tại sao cô ta không thể tha cho tôi và Tiểu Trừng một mạng? Nếu không phải Hoắc Đình Tư kịp thời chạy đến, bây giờ nằm trong quan tài chính là tôi và con trai tôi. Con trai con. Năm đó nếu không có Khả Nhi, con trai con sớm đã mất mạng rồi. Con không thể để mặt chúng tôi đã cứu con trai con sao? Tha cho chị con và nhà họ Lâm. Nếu như lúc trước mọi người không nhốt tôi vào nhà kho, con trai tôi có đến nỗi vừa mới sinh ra đã suýt mất mạng hay không? Chuyện của mọi người không liên quan đến tôi. Sau này đừng vì chuyện này mà tìm tôi. Lâm Vãn Nguyệt, con thật sự muốn tuyệt tình như vậy sao?
Tôi tuyệt tình. Chẳng phải mọi người cũng tuyệt tình như vậy sao? Tại sao cứ phải bắt tôi nhớ đến tình thân? Người bị Lâm Khả Nhi làm bị thương, bây giờ còn đang nằm trong bệnh viện. Nhưng con không đi cầu xin Hoắc Đình Tư thì sẽ không ai có thể cứu được Lâm Khả Nhi và nhà họ Lâm nữa rồi. Đó là chuyện của riêng mọi người. Nhưng ba nuôi con 18 năm, con chẳng lẽ không nên đi báo đáp 18 năm ân dưỡng dục này sao? Cha mẹ nuôi dạy con cái vốn dĩ chính là nghĩa vụ pháp luật mà họ nên làm. Sau này con cũng sẽ thực hiện nghĩa vụ của con, chăm sóc phụng dưỡng đến khi mọi người qua đời. Nếu như con là con gái ruột của ba, nuôi dạy con là điều đương nhiên. Nhưng con căn bản không phải con gái ruột của ta. Ba nuôi con 18 năm, con không nên báo đáp ân tình nhiều năm như vậy sao? Lâm Chấn Sơn, ông đang nói gì vậy? Tôi đang nói cô không phải là con gái ruột của Lâm Chấn Sơn tôi. Cô vốn dĩ không phải là con gái của nhà họ Lâm. Lâm Chấn Sơn, ông vì cứu Lâm Khả Nhi mà bịa ra lời nói dối hoang đường như vậy. Năm đó mẹ cô trước khi kết hôn đã có con với người khác, cuối cùng lại kết hôn với tôi. Nhưng cứ nhất định phải nói cô là con gái của tôi. Nếu không phải lúc đó Lâm thị cần phải dựa vào Tạ thị. Cô cho rằng tôi sẽ giữ cô lại nhiều năm như vậy sao? Vậy nên ông đều luôn hận tôi như vậy. Dung túng Lâm Khả Nhi ức hiếp tôi như vậy. Ức hiếp cô rõ ràng là do cô dựa vào thế lực của Tạ thị, mà lúc nào cũng hơn Khả Nhi một bậc. Bây giờ cái thứ tai họa như cô còn muốn hại Lâm gia phá sản, hại đứa con gái duy nhất của tôi phải vào tù. Lâm Khả Nhi bắt cóc chính là đại thiếu gia của nhà họ Hoắc. Muốn truy cứu cũng phải là Hoắc gia truy cứu. Ông muốn tìm người cầu xin cũng nên tìm Hoắc tiên sinh đi. Cô và mẹ cô đều là những người máu lạnh. Đồ xấu xa, đừng hòng ức hiếp mẹ tôi. Đồ con hoang. Bây giờ ông cũng xấu xa như người phụ nữ kia. Tôi phải dẫn mẹ tôi đi tìm ba. Cái gì? Đi thôi. Lâm Vãn Nguyệt, cô đứng lại cho tôi. Diệu Diệu, Tiểu Trừng, lại đây. Con nghe chú trợ lý nói, ba có một món quà muốn tặng cho mẹ. Không sai, chính là cái này. Hợp đồng chuyển nhượng cổ phần của tập đoàn Lâm Thị. Tập đoàn Lâm Thị năm đó chính là nhờ Tạ thị mà phát đạt, cho nên em mới vừa sinh ra đã được chỉ định là người thừa kế. Tập đoàn Lâm Thị vốn dĩ thuộc về em. Những cổ phần này có thể giúp em thật sự có được tập đoàn Lâm Thị. Vậy nên cổ phần của tập đoàn Lâm Thị là do anh thu mua. Lần này em trở về chẳng phải là vì những thứ này sao? Người thừa kế cổ phần còn có con cái. Chỉ cần em ký những thứ này, chúng đều là của em. Hoắc Đình Tư, cảm ơn anh đã cảm ơn tôi như vậy. Vậy em định đáp lễ lại món quà gì đây? Anh muốn món quà gì? Vậy hai con quay mặt đi, che mắt lại. Nửa tháng sau, anh chăm sóc hai đứa nhỏ trước đi. Hôm nay em họp nên sẽ về nhà muộn một chút. Lát nữa anh đưa Diệu Diệu về nhé. Được thôi. Vậy em cứ bận đi. Đại ma vương biến thành ông bố ngốc nghếch rồi. Cứ như vậy thì ba làm sao mới cua được mẹ đây? Anh có cách rồi. Không xong rồi, Hoắc tổng, tiểu thiếu gia và tiểu thư không thấy đâu. Cái gì? Chuyện xảy ra khi nào? Không biết. Có khi nào là người của Lâm gia bắt cóc hai vị rồi không? Tiểu Trừng đã từng bị bắt cóc một lần rồi. Chuyện tương tự không thể xảy ra nữa. Nếu không Vãn Nguyệt sẽ nghĩ về tôi như thế nào? Đúng rồi, cậu đi xem camera giám sát đi. Tôi đi xem Vãn Nguyệt thế nào. Vâng. Tiểu Trừng, Diệu Diệu, sao hai con lại ở đây? Là do chúng con tự ý lén lút chạy ra ngoài.
Sau này con muốn chuyển đến đây, ở cùng với mẹ và Diệu Diệu. Vậy ba của các con thì sao? Anh hai nói ba ngốc. Để ba tự ở một mình đi. Hoắc Tử Trừng, Đại Ma Vương đuổi theo con rồi. Con không muốn về đâu. Đình Tư, đồ nhát gan. Con có gan bỏ nhà đi, con không có gan ra đây gặp ta sao? Thằng nhát cái. Ai thèm nhát cái chứ? Ba ơi! Tiểu Trừng, sao con lại tự làm mình thành ra thế này? Mẹ ơi, con là người biến anh trai thành ra thế này đấy. Ba ơi, con làm có đẹp không? Đẹp, đẹp lắm. Dù sao con cũng không về đâu. Con muốn ở cùng mẹ và Diệu Diệu. Được thôi. Vậy tối nay ba cũng không về nữa. Cái gì? Sao hả? Em không vui sao? Em xem, chúng ta một nhà 4 người. Thế này tốt biết bao. Chẳng lẽ em còn muốn ném anh ra ngoài đường một mình sao? Hay là như vậy đi, anh dẫn Hoắc Tử Trừng về cũng được. Mẹ ơi! Không được. Nếu vậy thì vậy tối nay anh sẽ ở lại đây. Nhưng mà hôm nay anh ra ngoài vội quá, không kịp ăn cơm. Nếu em không ngại thì cho anh tiện thể ăn ké một bữa cơm ở đây nhé. Ba ơi, sau này con sẽ không gọi ba là Đại Ma Vương nữa đâu. Con phải gọi ba là Đồ Lắm Mưu mới đúng. Hoắc Tử Trừng, có phải con muốn ăn đòn không hả? Đi thôi, mẹ đưa con đi tẩy trang. Hoắc Tử Trừng, con. Hoắc Tử Trừng, con làm gì đấy? Hôn Diệu Diệu đó mà. Không được. Đến hôn em gái mình cũng không được sao? Vậy cũng không được. Con là con trai, em gái là con gái. Con trai sao có thể tùy tiện hôn con gái được chứ? Nhưng mà chúng con mới có 4 tuổi thôi mà. Không được là không được. Diệu Diệu, ba nói cho con nghe này, sau này con cũng không được để bạn trai khác tùy tiện hôn con đâu đấy. Nghe rõ chưa? Dạ con biết rồi. Ngoan lắm, Diệu Diệu thật ngoan. Vậy Diệu Diệu và Tiểu Trừng chơi ngoan nhé. Ba đi vào bếp giúp mẹ một tay, được không? Dạ được. Bọn trẻ đang vẽ tranh. Anh đến xem, có gì cần giúp đỡ không? Hay là anh giúp em rửa rau đi. Được thôi, ba đúng là đồ lừa đảo. Không cho con hôn Diệu Diệu. Còn ba thì lại lén lút hôn mẹ. Thôi được rồi, mọi người ra ngoài chơi đi. Một mình tôi làm được. Hoắc Tử Trừng, ai cho con dẫn Diệu Diệu đến đây hả? Có phải tối nay con không muốn ăn cơm nữa không? Rõ ràng là ba lừa trẻ con trước mà. Còn dám cãi? Ba chỉ muốn chiếm tiện nghi của mẹ thôi. Như vậy sẽ không cưới được mẹ đâu. Chuyện của người lớn, trẻ con biết gì? Sao con lại không biết? Trên mạng nói phụ nữ rất coi trọng cảm xúc. Ba còn không cầu hôn với mẹ thì mẹ đương nhiên sẽ không gả cho ba rồi. Cầu hôn. Đẹp quá đi. Diệu Diệu, em đợi anh với. Mau nhìn này, hoa hồng và nến, thật lãng mạn. Lãng mạn thì có lãng mạn đấy, nhưng cô không thấy kiểu cầu hôn này có hơi quê mùa quá sao? Đúng là hơi quê mùa thật. Rất nhiều chàng trai đều thích dùng chiêu này.
Nhưng đó là thiếu gia của chúng ta. Đại ma vương mà người Hải Thành ai cũng biết, anh ấy có thể nghĩ ra cách này để cầu hôn cô Lâm đã là rất tốt rồi. Quê mùa sao? Đây là cách mình tìm trên mạng được nhiều lượt thích nhất đó. Chẳng lẽ là mình nhìn nhầm sao? Bố cuối cùng cũng chịu cầu hôn mẹ rồi. Đều là công lao của anh. Nếu không thì bố cả đời cũng không theo đuổi được mẹ đâu. Bố ơi, mẹ khi nào thì về? Vãn Nguyệt có thấy mình quê mùa không nhỉ? Bây giờ sửa còn kịp không? Vậy bố gọi điện cho mẹ nhé. Alo, Đình Tư, em tan làm chưa? Tiểu Trừng và Diệu Diệu đều đang sốt ruột chờ rồi đấy. Hay là bây giờ anh đi đón em nhé. Được đó, vậy em đợi anh ở cổng công ty. Được. Vậy hai con ngoan ngoãn tự chơi đi nhé. Bố đi đón mẹ bây giờ nhé, được không? Lâm Vãn Nguyệt, cô đúng là không biết tốt xấu. Từ Ngọc Anh, bà đang làm gì vậy? Chẳng lẽ chuyện của Khả Nhi vẫn chưa đủ để bà nhận bài học sao? Bà cũng muốn vào tù ở sao? Còn dám nhắc đến Khả Nhi trước mặt tôi. Lâm Vãn Nguyệt, cô đúng là đồ tai họa. Lúc cô sinh ra thì mẹ cô đã mất mạng rồi. Bây giờ cô vừa mới trở về, Khả Nhi đã bị cô tống vào tù. Bố cô bị cô chọc tức đến trúng gió, bây giờ đang nằm trong bệnh viện biến thành người thực vật rồi. 4 năm nay, sao cô không mất mạng ở bên ngoài đi? Lâm Chấn Sơn thành người thực vật rồi, còn ngây ra đó làm gì? Lên cho tôi. Đây là địa bàn của nhà họ Tạ, khắp nơi đều có camera giám sát. Bà dám động vào tôi một cái, rất nhanh sẽ bị phát hiện thôi. Từ Ngọc Anh, tôi khuyên bà đừng làm càn. Đến nước này rồi, cô nghĩ tôi còn để ý sao? Còn ngây ra đó làm gì? Lên cho tôi. Lâm Vãn Nguyệt, chẳng lẽ cô không muốn nhìn thấy hai đứa con hoang của cô sao? Bà nói gì hả? Đại ma vương Hoắc Đình Tư. Không hay rồi, Vãn Nguyệt gặp chuyện rồi. Từ Ngọc Anh, rốt cuộc bà đã làm gì? Tiểu Trừng và Diệu Diệu rồi, đừng vội. Đợi Hoắc Đình Tư đến, tôi sẽ tiễn cả nhà các người xuống địa ngục. Từ Ngọc Anh, mau thả Vãn Nguyệt ra cho tôi. Lên cho tôi. Hoắc Đình Tư, anh mà động thêm một cái nữa, tôi sẽ lấy mạng con tiện nhân này. Đừng động vào cô ấy. Hoắc Đình Tư, đừng, anh mau đi cứu con. Lâm Vãn Nguyệt, cầm miệng cho tôi. Dao của tôi không có mắt đâu. Hoắc tổng. Hoắc Đình Tư, anh vì con tiện nhân này mà hại Khả Nhi vào tù. Hôm nay ta sẽ báo thù cho Trấn Sơn và Khả Nhi. Lấy mạng hắn cho tôi. Đừng mà, ngoan ngoãn cho ta. Từ Ngọc Anh, rốt cuộc bà muốn thế nào? Nếu người bà muốn báo thù là tôi, vậy thì bà cứ nhắm vào tôi. Bà thả Hoắc Đình Tư và hai đứa trẻ ra. Thả hết ra. Lâm Vãn Nguyệt, cô im miệng cho tôi. Thả bọn họ ra. Cô cũng quá ngây thơ rồi đấy. Lâm gia chúng ta đi đến bước đường ngày hôm nay đều là tại cô. Tôi đã nói là đừng động vào cô ấy.
Lâm Khả Nhi là do tôi đưa vào. Cổ phần Lâm gia cũng là do tôi bảo người thu mua. Chuyện này không liên quan đến Lâm Vãn Nguyệt. Bà thả cô ấy ra. Bà muốn mạng của tôi đều có thể cho bà. Hoắc Đình Tư, anh vì con tiện nhân này mà làm đến bước này. Vậy Khả Nhi nhà chúng tôi thì sao? Từ Ngọc Anh, trò chơi này vui không? Lâm Vãn Nguyệt, cô đang làm cái gì vậy? Cô không sợ tôi tìm người lấy mạng hai đứa con hoang của cô sao? Tiểu Trừng và Diệu Diệu căn bản không nằm trong tay bà. Nếu không thì vừa rồi Hoắc Đình Tư đã nói chỉ cần thả tôi và bọn trẻ ra, anh ấy sẽ cho bà cả mạng anh ấy. Nhưng anh ấy một câu cũng không hề nhắc đến bọn trẻ. Không ngờ đến cả cái này mà cô cũng nhìn ra được sơ hở. Lâm Vãn Nguyệt, cô tưởng rằng cô trốn thoát được sao? Ở đây có nhiều người như vậy. Cô có bản lĩnh thì lấy mạng tôi đi. Mấy người dám báo cảnh sát? Đi. Mấy người muốn đi đâu? Mấy người đứng lại cho tôi, lấy mạng hết cho tôi. Hoắc Đình Tư, Hoắc Đình Tư, Đình Tư, anh không sao chứ? Em không sao chứ? Xin lỗi, là anh đến muộn. Hoắc Đình Tư, anh tỉnh lại đi. Hoắc Đình Tư. Đình Tư, anh tỉnh rồi. Anh có muốn uống nước không? Anh có đói bụng không? Em đi lấy đồ ăn. Vãn Nguyệt, em ngồi đi. Thật ra, hôm nay anh đã mua rất nhiều hoa. Vốn dĩ muốn cầu hôn em. Không biết bây giờ có tính là muộn không? Hôm nay anh muốn cầu hôn em sao? Đúng vậy. Anh thật sự chưa bao giờ để ý một người đến như vậy. Thật ra từ 5 năm trước, chúng ta đã nên ở bên nhau rồi. Nếu như sáng hôm đó anh có thể dậy sớm hơn 10 phút, có lẽ chúng ta đã không bỏ lỡ suốt 5 năm trời. Vãn Nguyệt, anh thật sự không ngờ anh lại có thể để ý một người đến như vậy, yêu thích một người đến như vậy. Khi anh không biết cha của Diệu Diệu là ai, thật lòng mà nói, anh đã vô cùng ghen tị. Nhưng khi anh biết cha ruột của bọn trẻ chính là anh, vào khoảnh khắc đó, anh chưa bao giờ cảm thấy mình may mắn đến thế. Vãn Nguyệt, anh thề những gì anh nói đều là thật, không cho phép anh thề. Thật ra sau đêm 5 năm về trước đó, anh đã từng tìm em rồi, nhưng không tìm thấy. Xin lỗi để em phải chịu nhiều khổ sở như vậy. Mọi chuyện qua rồi. Vãn Nguyệt, anh yêu em. Em biết không, hôm nay anh đã sợ hãi đến mức nào. Vết thương mới chồng lên vết thương cũ của anh có biết em sợ hãi đến mức nào không? Thật sao? Em đang quan tâm anh sao? Em... Cái áo của anh đâu rồi? Chính là cái áo dính máu đó. Cái áo của anh bẩn quá rồi. Em vứt vào thùng rác giúp anh rồi. Sao vậy? Anh làm gì vậy? Anh nằm xuống đi. Anh phải tìm được nó. Sao anh cứ như trẻ con vậy? Cái áo đó thật sự rất quan trọng với anh nhất định phải tìm được nó. Được rồi, em giúp anh tìm. Anh ngoan ngoãn nằm đó đi, đừng lộn xộn. Vãn Nguyệt, gả cho anh được không? Hoắc tiên sinh, chúng ta mới quen nhau mấy tháng, anh đã cầu hôn em rồi, có phải tiến độ hơi nhanh quá không? Vãn Nguyệt, thật ra anh rất hối hận. Anh hối hận vì đã không gặp em sớm hơn, nhận ra em sớm hơn. Đời người ngắn ngủi, chúng ta đừng lãng phí thời gian của nhau nữa. Gả cho anh, được không?
Được. Thật sao? Em thật sự đồng ý lấy anh rồi. Gia đình chúng ta cuối cùng cũng ở bên nhau rồi. Ba ơi, mẹ ơi, con yêu hai người.